vé 4 hào. Lẫn ngay trong đám đông, cô ả sách làng cói cũng giúp giả xếp hàng chen lên. Tôi thoáng thấy hai vợ chồng chúng chẳng lấy vé, chỉ đưa ra một cái gì đó mà bị đông khuất tôi không nhìn thấy, vì sau đó người xé vé để chúng vào. Vào rạp tối như mưng, tôi biết chúng đã phải vất vả để nhìn tôi. Còn tôi biết rồi nên mặc chúng. Tôi chú ý vào nội dung phim. Tôi hiểu ít nhất còn 3 đứa nữa gác bên ngoài. Có lẽ ở Hà Nội thời gian đó duy nhất ở rạp cine mà phải là hôm phim hay, đông người, may ra mới có thể cắt đuôi. Với điều kiện là phải có thuốc hóa trang và một bộ quần áo chưa bao giờ mặc trước đó. Nếu lúc này tôi có lọ thuốc đó, trong bóng tối lờ mờ của rạp cine tôi sẽ giờ đi tiểu tiệm vài lần như bị đá rác, rồi lần bôi xoa thuốc ngay từ ngoài. 10 phút sau, da mặt đã kéo nhăn. Cởi sẵn khuy quần khuy áo, như là phải chuẩn bị sẵn sàng trước. Lúc rạp sắp mãn, vào thay áo mũ thật nhanh. Nếu cần giúp luôn cái túi vết, gắn bộ râu giả lên để trở thành một người khác, chen trong đám đông đi ra. Đã biết hết mặt 5 tên theo dõi mình rồi, lúc đó dây lũi nhanh về hướng không có chúng mà chuột. Chỉ cần như vậy là gây nên một chuyện thần kỳ, nghĩa là đột nhiên con mồi biến mất. Lúc này phần vì tôi không có loại thuốc đó, phần khác tôi chưa tích cực cắt đuôi, nhưng tôi muốn dần dàng chờ ngày 16, 18. Đó cũng là một tính toán sai lầm của tôi. Sau này, thời gian và sự việc mới giải đáp cho tôi. Ở Sài Gòn, tôi đã từng xem màn ảnh ở rạp Rex hoặc Đại Nam. Bây giờ, cái màn ảnh bé tí, nhỏ con, một bề khoảng 2 mét, bề kia 1m2, không có phụ đề dưới điện, mà còn có giọng nói của một cô gái ở loa phong thanh mà ở miền Bắc, khi đó người ta gọi là thuyết minh. Nội dung phim là một ổ gián điệp đực đang hoạt động trong lòng địch là nước Ba Lan. Lúc này Nga đang chiếm đóng Ba Lan. Tình báo Nga và Ba Lan do nhân dân giúp đỡ nữa để dùng mưu mô lừa lọc cuối cùng bắt trọn ổ gián điệp của Đức. Tôi thấy nhạt nhẽo chán phè, nhất là cảnh những gián điệp Đức lơ là ngây thơ mắc vào những cái bẫy cũng ngây thơ của Nga. Toàn bộ của phim không có một tình tiết lắt léo tinh vi nào đáng kể so với những phim tình báo trước đây tôi xem ở Sài Gòn. Vậy mà quần chúng cũng trầm trồ ca tụng. Quần chúng Hà Nội bây giờ đa số ở các tỉnh mới về từ năm 1954. Tan rạp, tôi kéo đuôi lang thang về mãi ngã tư Sở. Thấy một nhà trọ có vẻ sang hơn, tôi vào thuê một buồng. Tôi vẫn đưa giấy thông hành. Tôi nghĩ dù chủ nhà trọ có phát hiện là giấy giả, tôi vẫn không sao cả. Tôi vẫn thuê được như thường, bởi vì sẽ có lệnh bí mật bắt chủ nhà trọ phải đồng ý, không được hỏi han, làm khó dễ gì tôi cả. Tiền buồng 1,50 đồng. Tôi ngủ đỡ khổ, và bắt chúng nó những chiếc đuôi tốn nhiều công nhiều của hơn. Lúc nãy khi đi đường, tôi đã mua một đôi dép Thái Lan và chiếc mũ xanh công nhân. Phần vì chân tôi đi dép sâu chưa quen, rất đau. Cái quai cao su thô ra đen xị cả chân. Hơn nữa, dép Nhật Bản và mũ xanh công nhân là hai mật hiệu khi tôi trao tài liệu em. Bây giờ tôi phải mang trước cho bình thường. Sau khi tắm rửa, đêm đó tôi nằm một mình trong buồng, cảm thấy thật dễ chịu. Đem sách ra xem một lúc, tôi nằm suy nghĩ, tính toán. Ngày mai Chủ nhật, cứ đến nhà thờ lớn để đi lễ xem thế nào. Cứ ghé về Hàng Bạc xem phố cũ thay đổi ra sao. Ghé luôn Lương Ngọc Quyến xem bài dị họ thế nào, nhưng sẽ không vào nhà. Tôi hiểu tất cả những người có nhiệm vụ theo dõi tôi sau giờ quy định bàn giao con mồi cho người khác. Mỗi người phải làm một bản báo cáo tường thuật tỉ mỉ mọi chi tiết đường đi nước bước của con mồi theo thứ tự thời gian và không gian.
càng già dặn càng phát hiện được những điều sâu sắc, thậm chí cả những động tác dơ bịt, động tác giả của cô mồi, nếu cử chỉ đó có lòng trong một ẩn ý gì. Ngoài ra, mỗi cuối bản báo cáo tường thuật phải có một câu nhận định là theo ý anh, con mồi đã có hiện tượng gì, nghi ngờ có người theo dõi hay không. Những tên nghiên cứu và ra lệnh ở nhà đối chiếu nhiều bản báo cáo tường thuật để nắm được cái chung. Từ đó chúng sẽ có những biện pháp thích nghi theo những diễn tiến của sự việc. Sau đây kính mời quý thính giả theo dõi tiếp Thiên Hồi Ký thép đen của Đặng Chí Bình dưới tiêu đề Kiếp Người Kiếp Nhật. Sáng hôm sau, tôi vẫn đội mũ cát nhưng đi dép Nhật Bản, còn đôi dép sâu tôi đút gầm giường. Đôi dép này mang từ Sài Gòn ra. Khi không thấy tôi đi, tôi biết chắc tôi phản giác phải tìm được đôi dép đó, không có cốc khô gì trong đó cả. Bắt đầu ra khỏi cửa khách sạn, tôi ghi nhớ bất cứ một bộ mặt, hoặc không thấy mặt thì dáng dấp, dù trong một cách ở xa xôi, hoặc đứng trong cửa sổ, trừ khi cửa đó khép để khe hở để theo dõi. Nhưng khi tôi đã ghi một khe hở của một chiếc cửa nào, đi chừng 100 mét, tôi sẽ mượn cỡ nào đó quay lại, nhìn thấy khe hở ấy khác đi là tôi đặt vấn đề rồi. Cho nên hầu như tôi không bỏ sót một cái đuôi nào mà tôi không biết. Nếu tôi chưa biết chắc rõ bao nhiêu cái đuôi, tôi chỉ dẫn vào những ngõ vắng hoặc ngõ hẹp là phải lộ hết. Khi tới ngõ Quyền, tôi vào làm bát phở. Ăn xong tôi cố ý vô tình để quên chiếc mũ cát. Tôi biết chiếc mũ này người khách nào đó sẽ tưởng tôi để quên và lấy, nhưng không những không được, có khi còn liên lụy. Chiếc mũ ấy phải về tay một trong những cái đuôi của tôi, để rồi về tới cơ quan phản giác của Hà Nội. Tôi đến cuối nhà thờ mới bất chợt vỗ tay lên đầu và ngơ ngác vội vàng quay lại hiệu phở. Cái mũ đã mất. Tôi tỏ vẻ ngẩn ngơ tiếc của, rồi lại trở lại phía nhà thờ. Điều đó sẽ góp một phần nhỏ trong kế hoạch của tôi đối với chúng sau này, nghĩa là tôi là một người nặng tiếng. Hôm nay Chủ nhật mà nhà thờ lớn Hà Nội rất vắng vẻ, lưa thưa một vài người đi lễ. Cuối nhà thờ chỉ mở một cánh cửa bên. Trong nhà thờ có tất cả khoảng 70-80 người, đa số là các ông bà già, còn thanh niên phụ nữ trẻ con có 16-17 em. Giữa cảnh vắng vẻ và trong ánh sáng lờ mờ như nhiều cửa đóng, óc tôi trầm ngâm, liên tưởng đến những hình ảnh buổi thiếu thời. Những ngày Chủ nhật tôi cũng đi lễ nơi đây. Ồn ào náo nhiệt, chuông trống tung bừng, rộn ràng của một thời phồn thịnh huy hoàng của giáo dân miền Bắc. Tôi đăm chiêu nhìn mấy chục người gục đầu lâm râm than thở. Tôi chợt nhớ đến mấy câu trong bài Thăng Long Thành ngoài cổ của bà Nguyễn Thanh Quang. Lối xưa xe ngựa hồn thu thảo, nền cũ lâu đài bóng tình yêu. Đã biển trơ gan cùng tuổi mình, nước còn cau mặt giữa tan thương. Nghìn năm gương cũ soi kim cổ, cảnh đấy người đây luôn loạn trường. Nhìn cảnh này, ruột tôi cũng héo từng khúc như bà năm xưa. Cùng một cảnh, hai thời đại, một
tang lễ, tôi đứng tựa lưng vào hàng rào sắt nơi đường nước mẹ đứng giữa sân phía của nhà thờ. Nhìn những ông bà già lầm lũi ra về, mắt tôi thoáng thấy bà dì họ tôi. Bà có tên là Mạc Tóc Căng. Chồng bà chết từ khi tôi chưa biết cuộc đời. Bà không có con, chỉ có con nuôi. Vì tiếc mấy ngôi nhà của anh chị em bà ở Hàng Bạc và phố Lương Ngọc Quyến, nên bà ở lại quản lý với giấy ủy quyền của các người di cư. Nhưng bây giờ cộng sản chỉ cho bà ở một gian nhà nhỏ ở Lương Ngọc Quyến, còn tất cả thuộc về cục quản lý nhà cửa của chính phủ. Bà dì tôi vẫn béo như